Chào các bác ạ. Hôm nay em có một cái máy rửa xe này là nó bây giờ cắm điện nó không chạy. Đấy. Thì bây giờ em sẽ kiểm tra xem nó tại làm sao nha các bác nhé. Thì em quay lên cùng với lại các bác xem các bác ạ. Không thích chạy. Trước tiên các bác lấy cái cờ lê 17, các bác tháo cái đồng hồ này ra. Cái này nó bị hỏng cái ne ngắt dòng các bác nhé. Cái này thì nhanh thôi. Giờ em sẽ thay cái ne ngắt dòng này. Vì thằng này nó kẹt cũng không ấn trở lại được. Đây, cái này em sẽ bỏ đi và em thay cái ne ngắt dòng khác. Đây, cái này. Xong rồi các bác ạ.
Cảm ơn tất cả các bác đã xem và theo dõi video của em nhá. Em xin chào các bác ạ.